Chào tất cả các bạn. Cá voi hoa tiêu là động vật có vú sống ở biển thuộc chi cá voi hoa tiêu. Hai loài còn tồn tại là cá voi hoa tiêu vây dài và cá voi hoa tiêu vây ngắn. Cá voi hoa tiêu mặc dù có tên là cá voi nhưng chúng là cá heo và là một trong những loài cá heo lớn nhất của đại dương, chỉ sau kích thước của loài cá hổ kình hay cá voi sát thủ. Về tên gọi, trong khi cá voi hoa tiêu vây ngắn được mô tả vào năm 1846 với chiếc mỏ lớn, thì cá voi hoa tiêu vây dài lần đầu tiên được phân loại vào năm 1809. Hoa tiêu nghĩa là người dẫn tàu. Bạn nào xem Vua Hải Tặc chắc không lạ gì tên gọi này. Những con vật này được đặt tên là cá voi hoa tiêu vì đàn của chúng do một con cá voi hoa tiêu cầm lái. Chúng còn được gọi là cá voi đầu đít nồi và cá đen. Về hình dáng, cá voi hoa tiêu chủ yếu có màu xám đậm, nâu hoặc đen, nhưng có một số vùng sáng như mảng màu xám phía sau vây lưng. Chúng cũng có một mảng màu trắng hoặc xám nhạt hình mỏ neo hoặc hình trái tim ở trên bụng. Cá voi hoa tiêu vạm vỡ hơn hầu hết các loài cá heo khác và đặc biệt là chúng có một khối mô mỡ hình bóng đèn ở phía trước trán. Là một loài thuộc phân bộ cá voi có răng, cá voi hoa tiêu có một lỗ thổi duy nhất. Cá voi hoa tiêu vây dài và vây ngắn rất giống nhau, cùng mẹ nhưng khác ông hàng xóm. Rất khó để phân biệt hai loài. Theo thông lệ, chúng được phân biệt theo chiều dài của chân chèo ngực so với tổng chiều dài cơ thể và số lượng răng. Cá voi hoa tiêu vây dài được cho là có 9 đến 12 răng ở mỗi hàng và chiều dài chân chèo bằng 1/5 tổng chiều dài cơ thể, so với cá voi hoa tiêu vây ngắn với 7 đến 9 răng ở mỗi hàng và chân chèo chỉ bằng 1/6 của tổng chiều dài cơ thể. Hộp sọ của cá voi hoa tiêu vây ngắn có khung ngắn hơn và rộng hơn, bao phủ nhiều răng hàm trên. Ngược lại thì hộp sọ của cá voi vây dài có khung dài hơn và hàm trên lộ ra nhiều hơn. Trung bình cá voi hoa tiêu chỉ có 40 đến 48 chiếc răng, khoảng 1/3 số lượng được thấy ở các loài cá heo khác. Kích thước và trọng lượng phụ thuộc vào loài. Cá voi hoa tiêu vây dài thường lớn hơn loài vây ngắn. Những con vây dài trưởng thành đạt chiều dài cơ thể xung quanh 6,5 m, con đực dài hơn con cái khoảng 1 m. Khối lượng cơ thể của chúng lên tới 1.300 kg ở con cái và lên đến 2.300 kg ở con đực. Đối với cá voi hoa tiêu vây ngắn, con đực trưởng thành dài 4 đến 6 m, trong khi con cái từ 3 đến 5 m. Đặc điểm tiếng kêu. Tiếng kêu của cá voi hoa tiêu đã được nghiên cứu khá rộng rãi, đặc biệt là ở ngoài khơi Na Uy. Cá voi hoa tiêu tạo ra tiếng nhấp chuột, tiếng vo ve, tiếng huýt sáo, âm thanh nhịp đập và tiếng kêu có thể khác nhau tùy thuộc vào hành vi của chúng. Chúng có một trong những bài hát phức tạp nhất trong số các loài động vật có vú. Các âm thanh phục vụ cho việc xác định các cá thể, duy trì liên lạc, điều phối và đồng bộ các chuyển động của đàn. Các âm thanh phức tạp hơn và nhiều hơn sẽ phát ra trong khi đang kiếm ăn, hoặc khi sự phân tán ngày càng tăng trong đàn, hoặc khi nhiều phân nhóm đang hiện diện. Trong thời gian nghỉ ngơi hoặc đi lại, cá voi hoa tiêu ít kêu hơn. Chúng có thể gần như im lặng trong khi nghỉ ngơi ở bề mặt. Điều này cho thấy tầm quan trọng của giọng nói trong việc đồng bộ hóa hành vi. Dường như có sự thích nghi của giọng hát với tiếng ồn xung quanh. Trong điều kiện ồn ào hơn, các cuộc gọi sẽ có âm vực cao hơn đáng kể, thời lượng dài hơn và tần suất chuyển điệu cao hơn. Về sinh sản và vòng đời, có từ 10 đến 100 con trong một đàn cá voi hoa tiêu, mặc dù chúng tạo thành các nhóm lớn hơn nữa trong mùa giao phối. Cá voi hoa tiêu thiết lập các nhóm gia đình ổn định, trong đó các con sinh ra ở lại trong đàn với mẹ của mình. Các thành viên trong nhóm ở nhiều độ tuổi và giới tính khác nhau, mặc dù con cái trưởng thành có xu hướng nhiều hơn con đực trưởng thành. Những con cá voi hoa tiêu vây ngắn cái đạt độ tuổi sinh sản khi 9 tuổi, trong khi những con đực là từ 13 đến 16 tuổi. Những con cái vây dài sẽ trưởng thành vào khoảng 8 tuổi, trong khi những con đực trưởng thành vào khoảng 12 tuổi. Con đực đến thăm những đàn khác để giao phối, thường xảy ra vào mùa xuân hoặc mùa hè. Cá voi hoa tiêu chỉ đẻ mỗi 3 đến 5 năm một lần. Loài này tương đối biết sinh đẻ có kế hoạch. Thời gian mang thai kéo dài 1 năm đến 16 tháng đối với cá voi vây dài
và 15 tháng đối với cá voi vây ngắn. Những con vây ngắn cái sẽ trải qua thời kỳ mãn kinh, nhưng điều này không phổ biến ở những con vây dài cái. Mặc dù chúng ngừng đẻ sau 30 tuổi, chúng vẫn tiết sữa cho đến khoảng tuổi 50 để giúp nuôi con trong đàn. Đối với cả hai loài, tuổi thọ khoảng 45 năm đối với con đực và 60 năm đối với con cái. Như vậy, con đực chỉ sống thời gian bằng 3/4 của con cái. Rất có thể là do hao tổn tinh lực quá nhiều khi sống. Con đực sống đa thê, có nghĩa là chúng sẽ giao phối với nhiều con cái cùng một lúc và trong suốt cuộc đời. Trong quá trình giao phối kết hợp, con đực sẽ tạm thời rời khỏi đàn để giao phối với con cái từ các đàn khác, nhưng sẽ quay trở lại đàn của chính mình sau khi giao phối kết thúc. Điều này giúp ngăn ngừa giao phối cận huyết. Chế độ ăn và kẻ thù. Cá voi hoa tiêu là loài ăn thịt và săn thức ăn chủ yếu của chúng là mực. Chúng cũng ăn bạch tuộc và một số loài cá bao gồm cá tuyết Đại Tây Dương, cá tuyết xanh, cá trích và cá thu. Ước tính chúng ăn khoảng 32 kg thức ăn hàng ngày. Những con cá voi này lặn sâu và có sự trao đổi chất cao bất thường. Cá voi hoa tiêu chạy nước rút tới con mồi. Điều này có thể giúp chúng tiết kiệm oxy vì chúng không phải dành nhiều thời gian ở dưới nước. Một lần lặn kiếm ăn điển hình kéo dài khoảng 10 phút. Mặc dù cá voi hoa tiêu không có nhiều kẻ săn mồi, nhưng các mối đe dọa có thể đến từ con người, cá voi sát thủ, những con cá mập lớn. Nhưng con người là kẻ săn mồi chính. Cá voi hoa tiêu vây ngắn đã bị săn bắt trong nhiều thế kỷ, đặc biệt là bởi những người săn bắt cá voi ở Nhật Bản. Cá voi hoa tiêu có thể bị nhiễm rận cá voi, giun tròn và sáng dây. Ngoài ra, chúng còn dễ bị nhiễm nhiều loại vi khuẩn và virus tương tự như các loài động vật có vú khác. Nghiên cứu từ một nhóm cá voi hoa tiêu ở Newfoundland cho thấy căn bệnh phổ biến nhất của chúng là nhiễm trùng đường hô hấp trên. Phân bố và môi trường sống. Cá voi hoa tiêu có thể được tìm thấy ở các đại dương gần như trên toàn thế giới, nhưng dữ liệu về số lượng hiện tại còn thiếu. Cá voi hoa tiêu vây dài thích vùng nước mát hơn một chút so với cá voi vây ngắn và được chia thành hai quần thể. Nhóm nhỏ hơn được tìm thấy ở Nam Đại Dương, ước tính có hơn 200.000 cá thể trong quần thể này vào năm 2006. Quần thể thứ hai lớn hơn nhiều sống ở Bắc Đại Tây Dương, ước tính khoảng 778.000 cá thể vào năm 1989. Nó cũng hiện diện ở nửa phía tây của biển Địa Trung Hải. Cá voi hoa tiêu vây ngắn có số lượng ít hơn. Nó được tìm thấy ở các vùng biển ôn đới và nhiệt đới của Ấn Độ Dương, Đại Tây Dương và Thái Bình Dương. Khoảng 150.000 cá thể được tìm thấy ở phía đông Thái Bình Dương nhiệt đới. Ước tính có hơn 30.000 con ở Tây Thái Bình Dương ngoài khơi Nhật Bản. Cá voi hoa tiêu nói chung là loài du mục, nhưng một số quần thể sống quanh năm ở những nơi như Hawaii và một số vùng của California. Về hành vi, cả hai loài cá voi hoa tiêu vây ngắn và vây dài đều ăn mực là chủ yếu. Cá voi di chuyển vào bờ và ra khơi theo mùa tương ứng với sự phân tán của con mồi. Các loại cá được tiêu thụ bao gồm cá tuyết, cá bơn Greenland, cá thu, cá trích, cá hake và cá chó gai ở Tây Bắc Đại Tây Dương. Ở quần đảo Faroe, cá voi chủ yếu ăn mực nhưng cũng sẽ ăn các loại cá như cá quế bạc và cá tuyết xanh. Tuy nhiên, cá voi Faroe dường như không ăn cá tuyết, cá trích hoặc cá thu ngay cả khi chúng dồi dào. Nghĩa là khẩu vị của loài cá heo này mỗi nơi mỗi khác. Cũng giống như người ở phương Tây thì thích ăn bánh mì chứ không thích ăn cơm như người châu Á. Cá voi hoa tiêu thường thở vài hơi trước khi lặn vài phút. Quá trình lặn để kiếm ăn có thể kéo dài hơn 10 phút. Chúng có khả năng lặn ở độ sâu 600 m, nhưng hầu hết các lần lặn ở độ sâu 30 đến 60 m. Những lần lặn nông có xu hướng diễn ra vào ban ngày, trong khi những lần lặn sâu hơn thì diễn ra vào ban đêm. Khi lặn sâu, cá voi hoa tiêu thường bơi nhanh để bắt những con mồi di chuyển nhanh như mực. Vì vậy chúng còn được ví như loài báo guepa của biển. So với cá nhà táng và cá voi mõm khoằm, cá voi hoa tiêu vây ngắn hoạt động mạnh hơn ở cùng độ sâu. Khi chúng kết thúc quá trình lặn, cá voi hoa tiêu sẽ bơi nước rút, có thể để bắt con mồi và sau đó tạo ra một vài tiếng vo ve. Sự trao đổi chất cao trong cơ thể có lẽ đã cho phép nó bơi nhanh ở nơi nước sâu. Điều này cũng sẽ giúp nó có thời gian lặn ngắn hơn so với một số loài thú biển khác. Cá voi hoa tiêu có một trong những khoảng thời gian giãn cách sinh đẻ dài nhất so với các loài cá heo và cá voi khác. Cứ 3 năm đến 5 năm thì lại đẻ một lần. Khi một con cái không còn khả năng sinh sản,
Nó sẽ đóng góp vào việc cung cấp kiến thức sinh thái quan trọng về nơi tìm thức ăn, cho sữa cũng như giúp chăm sóc những con non của nhóm. Cá voi hoa tiêu được biết đến với việc mắc cạn trên các bãi biển. Các nghiên cứu đã chỉ ra rằng nhóm mắc cạn có xu hướng chủ yếu là những con cá voi khỏe mạnh. Các nhà khoa học không chắc tại sao lại xảy ra những vụ mắc cạn hàng loạt này, đặc biệt là khi có rất nhiều cá voi mắc cạn đang khỏe mạnh. Nhưng người ta tin rằng mối quan hệ xã hội bền chặt của chúng góp phần vào những sự kiện đó. Các lý do khác đang được nghiên cứu bao gồm lỗi điều hướng được thực hiện khi bám theo con mồi, hoặc gây ra bởi sự bất thường trong từ trường của trái đất, hoặc nhiễm ký sinh trùng có thể dẫn đến rối loạn thần kinh. Để tránh xa những kẻ săn mồi, cá voi hoa tiêu vây dài ngoài khơi bờ biển phía nam Australia đã được quan sát thấy chúng bắt chước tiếng gọi của cá voi sát thủ khi đang ăn xác con mồi. Hành vi này được cho là để ngăn chặn các đàn cá hổ kình tiếp cận chúng. Thật là thông minh đúng không các bạn? Nội dung mình muốn trình bày sẽ dừng lại tại đây. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Nếu các bạn yêu thích khám phá thế giới động vật thì hãy bấm đăng ký kênh nhé. Hẹn gặp lại các bạn trong video tiếp theo.